Rồi, hello mọi người, chào mừng mọi người quay lại với Phương AB Vlog. Thì bữa giờ hôm nay thì muốn làm clip này tâm sự với mọi người thôi. Thì bữa giờ nghe nghe cái chuyện bên trên VTV có lên mấy cái bài ra mấy tập luôn như phim truyền hình vậy á. Nói về cái chuyện gọi là mua gói nghỉ dưỡng trọn đời. Nó giống như kiểu là cái có cuốn sổ nghỉ dưỡng trọn đời đó, ví dụ mọi người mua 10 năm với giá là 1 tỷ. Cuốn sổ đó thì trong vòng 10 năm đó thì mọi người cứ đi chơi ở cái khu resort mà ta bán cho mình á, thì cứ trong 10 năm đó là cứ tới cái khu đó rồi ăn chơi thoải mái này kia đồ, vượt hơn 10 tỷ thì mình lời. Nhưng mà cái đáng nói là người ta sẽ không hướng mọi người mua cái sổ nghỉ dưỡng đó theo cái hướng mà mình mới phân tích, mà là người ta sẽ giải thích cái đó đầu tiên, và người ta sẽ gọi là tính vẽ cho mọi người một cái đường khác để kiếm lợi nhuận trên cái cuốn sổ đó, giống như là mọi người chơi hụi vậy đó. Thì ví dụ như mọi người mua cuốn sổ đó là 1 tỷ thì trong lúc mà mua xong á, khoảng 2-3 tháng sau á, người ta sẽ hứa hẹn là người ta đã chốt được một cái người khác mua cái gói nghỉ dưỡng của mọi người với giá cao hơn, thì lúc đó là mọi người sẽ mua 1 lời 3, là coi như mọi người lời gấp 3 lần cái số tiền mọi người bỏ ra. Ta đánh vô lòng tham của mọi người á, thì coi như là thường á thì nếu mà cỡ trung niên cỡ bốn mấy đổ lại thì có thể người ta còn kiểu nhận thức được này kia, và người ta coi tin tức nhiều, người ta biết, ta nghe là người ta hiểu được là vấn đề là nó vướng mắc ở đâu rồi. Còn thường đó là bên những cái đơn vị đó, người ta đánh vô cái tuổi là mấy người gọi là già lớn tuổi, kiểu cỡ năm mấy sáu mấy, ta muốn kiểu là để bỏ số tiền đó ra để lợi nhuận được những gấp 2 gấp 3 lần để cho con cháu người ta, kiểu như ta muốn là khi mà người ta mất đi người ta để lại cái gì đó cho con cháu người ta, cho nên người ta làm vậy. Một phần thì cũng lòng tham của những người đó, có người là cũng còn trẻ, cũng không có già lắm đâu mà cũng tham, cũng bị mắc vô mấy cái đó. Thì sẵn đây, sẵn cái việc mà nói VTV nói cái vụ cái sổ nghỉ dưỡng á, thì mình không biết bây giờ cái việc mà đa cấp còn tồn tại hay không, mình không biết, đã lâu rồi mình cũng không có tìm hiểu nữa. Nhưng mà cách đây khoảng mấy tháng thì mình vẫn còn gặp 2 bạn sinh viên cầm hai cái hộp mà trong đó là có bột, mấy gói bột á, rồi đem đi bán dạo đó, như là mọi người đi bán với số dạo vậy. Thì cái bữa đó là mình đang ngồi uống nước với bạn mình, kiểu mấy cái quán cốc lề đường thôi, thì mình thấy 2 cái bạn sinh viên đó đi lại mời mình với bạn mình cái món đó. Chắc mình không có tiện nói tên mất công. Có mình nhìn cái thương hiệu với cái hộp là mình biết là cái chỗ đó rồi, tại vì mình đã từng bị lừa trong đó. Lúc mà mình là sinh viên mà mới đang học, chứ không phải mới ra trường nữa, là mình đang học như là năm hết năm 1, hết năm nhất rồi, đang chuẩn bị lên năm 2 á, thì mình mới gặp tình huống đó. Thì cái câu chuyện đó xíu nữa mình kể sau đi. Thì bắt đầu là 2 bạn đó mời mình, thì mình nhìn cái mình nhận biết rồi, mà mình suy nghĩ là, nếu cái suy nghĩ của mình, của cá nhân thôi, thì mình suy nghĩ là nếu như mà mình mua giúp 2 người đó đó, thì 2 người đó sẽ có lợi nhuận rồi á, thì sẽ đem cái lợi nhuận đó bắt đầu là
đi mua hàng gì đó tiếp của cái chỗ đó, sau đó là lừa thêm những cái người khác vô để được lên level, lên cấp trong cái chuỗi cấp độ nữa. Thì lúc đó mình mới quyết định là mình không có mua. Theo mọi người thì nếu mà mọi người vậy thì mọi người có mua. Bạn mình thì nói là nếu mà mua thì mình mua xong rồi mình sẽ nói người ta để người ta biết, người ta quay đầu. Nhưng mình thấy vậy thì khi mà mua xong rồi nói thì lúc đó là người ta đã bị vô chồng rồi thì kiểu cũng khó nói lắm, cho nên là mình không có giúp đỡ luôn. Thì quay lại câu chuyện mà hồi xưa mình bị lừa, thì lúc đó là mình mới học tới vừa qua năm 2 đại học thì mình đi kiếm việc làm để phụ giúp thêm cho gia đình. Mình mới lên mạng mình kiếm. Thì trong lúc lên mạng kiếm thì được một người gọi là người ta kiểu liên hệ mình, tại vì mình kiểu đăng thông tin hay là kiểu nhìn thấy mấy cái job ở trên mạng xã hội này kia đó, thì cũng liên lạc này kia xin mô tả công việc. Giờ thì mấy bạn sinh viên cũng rất rành cái đó rồi, đi lên xin mô tả công việc, làm cái gì, lương sao, phúc lợi sao, trình độ bằng cấp như thế nào. Thì nghe là gọi là một đứa mà sinh viên mà kêu là lương là có thể là một tháng lên tới 10 triệu. Thì hỏi mọi người chứ nghe cái con số đó mà ai mà không ham. Và lúc đó mình cũng chưa biết làm gì nữa, cái mình cũng hơi kiểu hơi phân vân, tại vì cũng mới ra đời, cũng chưa biết ngoài đời có gì. Cái cũng đi tới gọi là phỏng vấn thử. Thì cái bữa đầu tiên tới phỏng vấn thì mình mặc quần jean với áo thun đó, chuẩn sinh viên luôn, quần jean áo thun. Thì bữa đó là lại thì bắt đầu là người ta lại, mình thấy kiểu đông lắm nha, là cái người mình liên hệ trực tiếp với mình á, người ta sẽ đi thang máy xuống dẫn mình lên cái tòa nhà đó. Cái tòa nhà đó là nó nằm ở gần cái bùng binh cái đường Cách Mạng tháng 8 với Võ Thị Sáu, với trong những cái bùng binh nãy mình mới chạy ngang á là nằm gần đó. Cách Mạng 8 Võ Thị Sáu với lại Lý Chính Thắng đang ngay bùng binh đó. Thì người đó xuống dắt mình lên lầu. Thì lúc mà mình lên lầu mình thấy là rất là đông người, rất là đông sinh viên cũng có, mà người lao động phổ thông cũng có, nhưng mà muôn vàn luôn. Mà mình không biết là làm cái gì mà tại sao mà tùm lum người vậy. Bắt đầu là sẽ có một người ra nói chuyện kiểu một với face to face với mọi người đó. Người đó sẽ ra nói chuyện rồi hỏi thăm, rồi kiểu thăm dò này kia đó, thông tin cá nhân của mọi người đó. Rồi sau đó cái đặc biệt á là người ta kêu mọi người đóng tiền. Nhưng mà mọi người lưu ý là mọi người khi mà mọi người đi làm bất cứ ngành nghề gì thì có ngành nghề á là mọi người kiểu cũng phải thấy chân tiền của mọi người này kia. Ví dụ như mọi người chạy xe công nghệ thì mọi người cũng kiểu đóng tiền mua đồng phục này kia, đồ mua mấy cái túi mà đựng đồ ăn á để đi giao hàng, rồi giao chở người này kia. Còn mọi người làm mấy quán nước đi, mọi người cũng phải mua đồng phục mọi người mặc để cho mọi người đi phục vụ khách trong một cái quán cà phê của người ta, thì có tiền thấy chân đó. Thì lúc đó là mình cũng nghe bảo là cần phải có tiền thấy chân. Xong rồi cái mình cũng hỏi, mình cũng ok với việc đó, mình kêu mình cũng không bao nhiêu. Thì người ta bảo là tới đâu đó là đóng trước là 500.000. Một đứa, mọi người biết một đứa sinh viên 500.000 là tiền ăn hơn cả tuần của nó, mà người ta đòi thu 500.000, đâu có tiền đóng đâu. Cái mình nói là mình không có đem theo tiền. Bắt đầu là người ta kiểu người ta không có hỏi, nhưng người ta chủ động luôn, người ta nói là bây giờ trong người em còn bao nhiêu tiền.
móc ra mà được tầm 500.000 á thì mình tính gì với người ta. Người nghe cái giọng văn là thấy như đang cướp rồi, đúng không? Cướp cạn còn gì nữa. Tiền bạc mà hỏi giờ trong người chưa cái gì mà hỏi trong người em, giờ còn nhiêu đương nhiêu cũng được. Cái lúc đó là mình cũng gọi là ngu muội mới ra đời, cái mình nói còn 100.000 rồi, đưa 100.000. Xong rồi cái đưa cái anh ta mới ghi vô cái sổ sách gì đó, rồi bắt đầu là người ta yêu cầu là hôm sau đi làm liền, mà phải về á mua áo sơ mi trắng với quần tây, vừa mặc đồ gọi là lịch sự mà kiểu dân công sở này kia á. Đó là về mình cũng đi sắm một cái áo sơ mi trắng, rồi vô làm. Bắt đầu là 2-3 ngày đầu á là nó tiêm nhiễm vô cái đầu mình á là 3 cái thứ gọi là viễn vông, nói chung là 3 cái xàm không à. Xong bắt đầu nó giới thiệu mấy cái gọi là sếp lớn, sếp phòng gì đó của bên đó. Và cái ông kia ông tự xưng luôn nha, mình thấy là gọi là tới giờ mình vẫn còn nhớ hoài luôn. Là ông nói là ông tên là mình quên tên luôn rồi, không nhớ tên ông luôn. Ông nói là ông làm ở chợ vải Tân Bình á, chợ Tân Bình á, ông làm ổng bán vải rồi đó, ông đi bưng vải thuê. Nó xong bây giờ ông kêu lại nhìn ổng đây, bây giờ là xưa từ hàng bưng vải thuê mà bây giờ làm sếp này kia đồ, rồi lịch sự, rồi lương bổng rồi cao ngút ngàn, để cho kiểu là cái mồi nhữ cho mọi người á. Mà nghĩ ông còn dám nói ổng á là học mới tới lớp 9 à, nghĩ ổng đi làm rồi. Vậy mà vô mà ông gõ đầu mấy thằng đại học cái thứ đồ. Xong rồi sau đó là mình hình như là hai ngày mấy á, 2 ngày mấy bắt đầu tới ngày 2 ngày đi 2 ngày rồi tới ngày thứ 3 đó là bắt đầu là nó hết kiểu nhẫn mình rồi. Chứ chủ đề chính luôn là nó hỏi mình bây giờ là em có tiền không, tới lúc em tự gọi là làm chủ, mở kinh doanh này kia được của bản thân mình rồi. Mình nghe làm chủ bắt đầu nghe cũng hơi hoang mang sợ, tự nhiên chưa gì đâu làm chủ. Xong cái mình mới hỏi nó là làm chủ làm gì chị, làm gì anh. Nó kêu là làm chủ là bây giờ là em sẽ tự bỏ tiền ra mua cái gói hàng hóa đó là 1 thùng 2 thùng, vậy nó không nhớ, về để tự đi bán, tự làm chủ. Nếu như là bây giờ mình mua hàng của nó xong mình đi bán dạo rồi đó, y chang như hai các bạn nãy mình kể á, đó là mua hàng của nó xong gọi là đi bán dạo. Nói chung là lừa gạt bất cứ cái ai trên đời này, lừa hết, bán được hết cái hàng đó là xong rồi bán được hết cái hàng đó thì bắt đầu nó xong cho mình một cái chất gì đó. Từ cái chất đó là bắt đầu nó mới giống như là nó dẫn dở bây giờ là nhiệm vụ hệ thống vậy đó. Mọi người trên mạng, người xem, mọi người thấy nó hay trêu là nhiệm vụ hệ thống đó. Đó là nhiệm vụ tiếp theo là mọi người phải đi lừa 2-3 người khác để làm thành một cái chuỗi của mình, là mình sẽ làm sếp. Như cái anh cha bán giải đó vậy đó, là sẽ làm sếp đó, là sẽ có như là nói đua với nhau là thành cấp xuống là chỉ là xong rồi. Bắt đầu là hỏi mình là có bao nhiêu tiền, rồi mình kêu là không có tiền, thì bắt đầu là có lúc này là sẽ gọi là chiêu trò, nói mình là tìm mọi cách để lừa gạt gia đình, rồi nghĩ sao mà có số tiền. Lúc đó là nó đòi mình là 15 triệu, đòi 15 triệu để đóng cho nó, để mua cái cục hàng của nó. Mà 15 triệu lúc đó là 500.000 mà không có, bữa kêu 15 triệu. Cái đó mấy nó hỏi mình là bây giờ có cách nào mà em có sắp có được một số tiền lớn không, kiểu như là em xin đóng tiền học phí đại học này kia đồ. Nó đánh những lòng tham mình là bây giờ em bỏ hết một kỳ học đại học đi, em làm này xong rồi bắt đầu em học lại sao, cũng được đại học 5 năm nữa mà. Đó rồi mình mới nói là mình
sắp mua một cái laptop thì bắt đầu là nó mới kêu mình là nó mới thấy là có bắt đầu là ngon rồi, nó kêu là bây giờ cái laptop đó mình cứ xin tiền đi, rồi lấy thứ tiền đó mua cục hàng này kinh doanh. Sau khi mà kinh doanh cục hàng này rồi á, mình có thể mua được 3 tới 4 cái laptop. Lúc đó là cha mẹ, ông bà cha mẹ nhà nở mày nở mặt, chưa gì mà kinh doanh gọi là lập nghiệp này kia thành công rồi, nó đánh vô cái lòng tham, gọi là cái suy nghĩ cái đầu của mình rất là ghê. Nhưng mà lúc đó mình cũng gọi là ông bà gánh còng lưng luôn. Lúc đó kiểu là bị sợ này kia đồ á, không có dám làm này, không có dám làm vậy. Xong cái về cái bữa đó là nó thấy mình tỉnh rồi, nó nói không ổn rồi, cái đó nó lôi ra nó chửi hai chập nữa, nó chửi đến đầu mình chửi xuống, để cho kiểu là mình nghe mình sợ để mình về mình đưa tiền cho nó vậy đó. Mà mình nghe xong mà mình chửi cái mình quê của mình chảy hầm lên nữa luôn. Cuối cùng cũng đâu lừa được mình đâu. Nếu mà lúc đó mà mình lấy cái tiền mua laptop đó mình đóng rồi nó rồi cái là giờ là có nước rồi, mình đi chạy xe ôm luôn, hoặc là đi làm mấy nghề tay chân khác, chứ đâu có bằng cấp gì đâu mà đi làm công ty với người ta. Lúc đó cũng không có mua được cái xe mình lại chạy nè, tiền bạc không có, cuộc sống này kia rồi. Coi như là nói chia sẻ trước để mấy bạn sinh viên này kia đồ mới ra trường là biết để mà né. Thường thì nó đánh vô mấy bạn năm nhất năm hai là nhiều, cái năm 3 năm 4 thì cũng tỉnh này, hết lừa được rồi. Thì clip mình cũng tâm sự tới đây thôi, dài thì có gì mọi người thấy hay thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh nha. Và có chia sẻ hay là thắc mắc gì cứ bình luận ở dưới video nha. Bye bye mọi người, bye.